Lâm Canh Tân dường như đã dành hết tình cảm cho Triệu Lệ Dĩnh, nữ minh tinh xinh đẹp Walking with the Phoenix, đã tổ chức một cuộc họp báo và các diễn viên chính Chao Li-ying, Lâm Canh Tân, Zhang Li, Shin Yun-lai và những người khác đã tham dự sự kiện này. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện lộng lẫy trong bộ váy thiết kế riêng xuân hè 2024 của Yanina. Các nhân viên đều choáng váng nhưng Lâm Canh Tân lại rất bận rộn. Chiếc váy này có phần váy dài. Thiết kế lấy cảm hứng từ sự tái sinh của Phượng Hoàng. Rất phù hợp với chủ đề đi cùng Phượng Hoàng. Để ngăn Triệu Lệ Dĩnh bị vấp ngã, Lâm Canh Tân đã giúp giữ váy suốt thời gian đó, dù trên sân khấu hay đứng yên, thể hiện phong thái lịch lãm của mình. Nhưng tất cả những ai quen thuộc với Lâm Canh Tân đều biết rằng với tư cách là vua mạnh miệng và Lin Dog trong làng giải trí, anh không quá quan tâm và ân cần với tất cả các ngôi sao nữ mà anh từng làm việc cùng. Anh dường như cống hiến hết mình. Những ân huệ dành cho anh ta, chơi game thả nước, thả Thái Bình Dương. Khi Lâm Canh Tân đang ghi hình cho chương trình tập kỹ Challenger, anh và Li Chen đã trao đổi những lời lẽ gay gắt trong buổi chơi game để đe dọa nhau. Li Chen nói, tôi đã ăn tỏi. Lâm Canh Tân bình tĩnh phản bác, tôi đã ăn cứt. Anh chàng này là người dám mạo hiểm mọi thứ để giành chiến thắng trong trò chơi. Nhưng đối mặt với Triệu Lệ Dĩnh, hắn đã thả nước, thả Thái Bình Dương. Tại buổi họp báo, ban tổ chức sắp xếp trò chơi ném nồi, mỗi người có 5 mũi tên. Lâm Canh Tân dễ dàng giành được pot ngay từ lần ném đầu tiên. Người dẫn chương trình khen anh ta dễ xử lý. Lâm Canh Tân lập tức hiểu ra và không khỏi bật cười. Ở phát bắn thứ hai, Lâm Canh Tân đặt mũi tên theo chiều ngang và ném nó ra ngoài một cách ngẫu nhiên. Người chủ trì hỏi, bạn đang làm hỏng nó à? Đến lần bắn thứ ba, anh ta cố tình ném cái nồi. Người chủ trì cuối cùng cũng hiểu mục đích của anh ta và phàn nàn, anh để cái nồi đi à? Khi anh ta thực hiện phát bắn thứ tư và thứ năm, mũi tên trong tay Lâm Canh Tân gần như nghiêng một góc 75 độ so với mặt đất. Lâm Canh Tân nghiêm túc giải thích lý do thất bại của mình, nó nặng đến mức khó nắm bắt. Đừng bao giờ giễu cợt Triệu Lệ Dĩnh. Sienna cho biết khi quay phim ở Hang Điên, cô đã mặc 7 chiếc quần dài vì thời tiết quá lạnh. Lâm Canh Tân không khỏi phàn nàn, anh không hề quan tâm đến mình trong máy quay à? Tạ Na đáp, giữa cái đẹp và cái chết, ta lựa chọn. Lâm Canh Tân trả lời không chút do dự, bạn đã chọn xấu xí. Lâm Canh Tân và Sulu đang chơi game cùng nhau. Vì Sulu dán mặt vào màn hình nên Lâm Canh Tân phàn nàn về tư thế xấu xí của cô ấy, có vẻ như mẹ tôi đang chơi Liên Nhan Can. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là anh ấy thậm chí còn không buông tha những bé gái 5, 6 tuổi. Khi thu âm Let Me Baby Go, cô bé không chấp nhận lời nói của anh thực sự đã nói, mẹ con không cần con nữa, khiến cô bé sợ hãi rơi nước mắt. Tại buổi họp báo phim, đi cùng Phượng Hoàng, Triệu Lệ Dĩnh nói về việc hợp tác lần nữa với Lâm Canh Tân và khen ngợi, anh Shin có khiếu hài hước đặc biệt và là bảo bối. Anh ấy không chỉ có làn da đẹp mà còn rất đẹp trai. Một tâm hồn thú vị. Lâm Canh Tân thực sự đỏ mặt và trả lời. Cô ấy nói rằng cô ấy đã phát hiện ra một khía cạnh khác của tôi. Khi chúng tôi hợp tác trong The Legend of Chuchel, vai diễn của tôi quá dập khuôn. Đạo diễn của bộ phim này đã cho chúng tôi nhiều không gian hơn để thể hiện cảm xúc của mình chứ không phải chỉ có cảm xúc thôi. Đã thăng hoa và có chỗ cho hài kịch nên cả bộ phim thú vị hơn lần đầu. Rất hiếm khi thấy Lâm Canh Tân nghiêm túc như vậy. Điều thú vị hơn nữa là cách anh nhìn Triệu Lệ Dĩnh khó có thể miêu tả là ngây thơ. Không tự tin trước Triệu Lệ Dĩnh, phóng viên yêu cầu Lâm Canh Tân nói về ưu điểm của anh ấy. Anh ấy đã nói ngay, ấm áp, cao giáo, lịch lãm, hài hước. Nhưng đối mặt với Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân bỗng mất niềm tin vào sự hài hước của mình. Phóng viên tung tin, Lâm Canh Tân từng nói rằng anh là người phụ trách những trò đùa dở khóc dở cười. Triệu Lệ Dĩnh hóa thành Chao Seo Dao và phàn nàn, bạn có chịu trách nhiệm về việc pha trò xấu không? Hay những trò đùa của bạn thực sự không buồn cười như vậy?
Trước khi vào cửa, anh ấy đã nói với tôi, bạn sẽ cười nếu tôi không nói. Lâm Canh Tân không dám đánh trả Triệu Lệ Dĩnh, chỉ có thể phàn nàn với các phóng viên, thật xấu hổ khi bạn làm điều này. Mọi người đều là những người không biết xấu hổ. Phóng viên hỏi họ 3 lý do dẫn đến Walking with the Phoenix của Amway. Lâm Canh Tân trả lời, đầu tiên là để được thoải mái và vui vẻ, thứ hai là chúng ta là hai đối tác, điều đó đáp ứng được sự mong đợi của người hâm mộ. Nói xong quay đầu nhìn Triệu Lệ Dĩnh, ngươi có thể nói cho ta một điều, ta đã nói với hai ngươi rồi. Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục nói, xem liền sẽ phát điên. Ngay lúc phóng viên đang bối rối, Lâm Canh Tân đã giúp giải thích, bạn vừa khóc vừa cười phải không? Vở kịch của chúng tôi quả thực là một phong cách hài độc đáo. Thời gian hoàn thành quay phim, đi cùng Phượng Hoàng, là ngày 4 tháng 11 năm 2022, tức là hơn một năm trước. Triệu Lệ Dĩnh rất vui khi được gặp lại Lim Câm Sin. Hai người trò chuyện sôi nổi trên ghế và không ngừng ra hiệu. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh năm nay đều 36 tuổi, anh hơn cô 8 tháng. Bất kể từ ngoại hình đến địa vị, nhiều cư dân mạng đều khen ngợi cả hai vì ngoại hình xứng đôi và sự tương tác với nhau. Tuy nhiên, họ chỉ là bạn tốt. Điều đáng mong đợi là trong du hành cùng Phượng Hoàng, hai người đã có một cuộc trò chuyện dài và tình cảm. Ngay cả bản thân Lâm Canh Tân cũng thừa nhận rằng điều đó rất kinh tởm, có thể coi là bù đắp cho mong muốn của nhau. Người hâm mộ CP hôm nay đang lướt internet, vô tình nhìn thấy một bài đăng của Lâm Canh Tân, khiến tôi bật cười. Anh ấy thực sự nói rằng anh ấy muốn xem Triệu Lệ Dĩnh là một nhiệm vụ duy nhất, và cũng nói rằng khi anh ấy và Trao Triệu Lệ Dĩnh đang ghi hình một chương trình trước đó, Triệu Lệ Dĩnh đã trốn đằng sau anh ấy ngay khi đèn tắt. Ha ha, bức tranh này thật là đẹp, thật ngọt ngào. Lâm Canh Tân cũng nói rằng anh đã hỏi Triệu Lệ Dĩnh tại sao cô lại trốn đằng sau. Triệu Lệ Dĩnh thực ra đã đáp lại bằng một câu trong Đi cùng Phượng Hoàng, bởi vì em quá xinh đẹp để đi trước mặt anh. Làn sóng thức ăn cho chó này bất ngờ đến mức khiến mọi người không khỏi muốn hét lên. Có người còn nói đùa ở phần bình luận, giọng anh Dog từ khi nào mà trở nên dịu dàng thế nhỉ? Ha ha, hình như ai cũng cưng chiều cặp đôi này đến thế. Tôi phải nói rằng sự tương tác giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh thật đáng yêu và khiến mọi người cảm thấy hạnh phúc mỗi khi nhìn thấy sự hợp tác của họ. Nhìn lại, sự hợp tác ngầm và tương tác ngọt ngào giữa cả hai trong chương trình chỉ đơn giản là phiên bản thực tế của một bộ phim thần tượng. Cho dù đó là hỗ trợ lẫn nhau khi chơi game hay những chi tiết nhỏ trong cuộc sống hàng ngày, mọi người đều có thể cảm nhận được tình bạn sâu sắc và sự thấu hiểu ngầm giữa họ. Thành thật mà nói, tôi rất mong họ có thêm nhiều cơ hội hợp tác để người hâm mộ chúng ta có thể tiếp tục thưởng thức keo. Tôi hy vọng họ có thể tiếp tục mang đến cho chúng ta những màn trình diễn và tương tác tuyệt vời hơn, đồng thời để chúng ta cùng chứng kiến tình bạn và sự trưởng thành của họ. Cuối cùng, tôi muốn nói rằng tôi rất vui khi được ăn làn sóng thức ăn cho chó này của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Tôi hy vọng họ có thể tiếp tục như thế này và tiếp tục mang đến cho chúng tôi nhiều niềm vui và hứng thú hơn.